Xin chào tất cả anh em. À, Hôm nay mình rảnh thì mình cũng không phải là người chuyên về điện tử. Tuy nhiên là mình cũng rất hay mỗi một lần tiếp xúc với có một cái sản phẩm gì ở nhà bị lỗi ấy, thì thông thường mình hay lên YouTube để mình tìm thử xem là mọi người chia sẻ về cái lỗi, đó là lỗi ở cái bộ phận nào, lỗi ở cái điểm gì. Thế sau đấy rồi thì mình sẽ tham khảo người ta để mà mình sửa những cái đồ của nhà. Thì về cơ bản đấy là tất cả những thiết bị trong nhà mình ấy là về điện tử hầu hết là mình sửa hết. Thế thì tuy nhiên đấy, có một cái vấn đề đặt ra là đối với các bạn mà biết về điện tử ấy thì các bạn tham khảo người ta và sau đấy là mình sửa nó rất là dễ. Thế nhưng mà có rất nhiều các bạn mà không có biết về điện tử, ví dụ như là từ những cái ngành khác, ví dụ như cơ khí hoặc là các bạn bên điện chẳng hạn, mình không biết về điện tử, thì nếu mà mình xem như thế thì mình làm giống người ta cũng có thể khả năng là các bạn sẽ làm được. Các bạn làm đúng như thế thì có thể là giải quyết được vấn đề, nhưng mà cũng có thể là nó lại không được. Mình lấy ví dụ một người mà cùng là cái biểu hiện đau bụng bị đau bụng, thì cái đau bụng đấy cũng có thể là do đau dạ dày nó dẫn đau bụng. Cái đau bụng đấy có thể là do các bạn rối loạn tiêu hóa, nó cũng là do đau bụng. Thì vấn đề đặt ra là làm thế nào để người bác sĩ người ta biết được là cái đau bụng đấy là do cái gì. Chính vì vậy mà quay trở lại môn điện tử này thì cái kiến thức của mình cũng không phải là nhiều. Tuy nhiên là mình nghĩ là mình đủ dùng để có thể là hướng dẫn các bạn từ những cái cơ bản. Tức là các bạn phải có những cái cơ bản này, có cái nền tảng thì sau đấy là mới có thể là phát triển được. Tức là các bạn dựa vào những cái video trên YouTube hoặc là từ cái nguồn này nguồn kia, thế sau đấy là các bạn sẽ có một cái tư duy để các bạn có thể tự sửa được. Thì cái mục đích của mình hôm nay mình sẽ làm về cái chủ đề điện tử cơ bản, để mình hướng dẫn những người mới này, những người mà chưa tiếp xúc với điện tử bao giờ này, những cái người mà có thể yêu thích với cái bộ môn điện tử, thế nhưng mà không có điều kiện để mà học, hoặc là những cái bạn là chuyên ngành khác, ví dụ như cơ khí chẳng hạn, các bạn muốn biết về điện tử. Thực ra nếu mà nói là điện tử để mà thiết kế thì nó sẽ khó hơn là cái điện tử để mà sửa chữa. Để mà sửa chữa thì mình nghĩ là nó sẽ dễ hơn rất nhiều so với cái điện tử về thiết kế. Điện tử về thiết kế thì các bạn phải nắm rất sâu về lý thuyết thì các bạn mới có thể thiết kế được. Thế còn nếu mà điện tử mà chỉ đơn thuần là để sửa chữa ấy, thì mình thì đôi khi mình chỉ cần hiểu qua một chút ấy, hiểu về, các bạn cứ nắm chắc về linh kiện thì cơ bản là các bạn có thể đã giải quyết được vấn đề rồi. Thế chính vì vậy mà hôm nay mình bắt đầu làm một cái video, trong một chuỗi video từ nay cho đến cuối năm mình sẽ làm tất cả những cái video để hướng dẫn mọi người về linh kiện điện tử, về phân tích một số cái mạch điện tử cơ bản, và chủ yếu của mình là hướng dẫn các bạn thực hành. Tức là đầu tiên là sẽ nhận biết về các linh kiện này, đến với bộ môn điện tử các bạn cần sắm những cái gì này, mà giá cả nó khoảng bao nhiêu đấy, thì mình sẽ lần lượt như thế, và mình sẽ chuyên về thực hành nhiều hơn nhé, chuyên về thực hành nhiều hơn. Thì lý thuyết thì thực ra là mình bây giờ mình bỏ đến bây giờ nó có phải khoảng mười mấy năm rồi, cho nên là cái lý thuyết ở trong đầu của mình ấy nó mơ hồ ở chỗ này, tức là nhớ quên quên đấy. Chứ còn ngày xưa nếu mà cái lúc mà mình vừa ra trường ấy, thì cái lý thuyết của mình nó còn chắc chắn một tí. Thế nhưng mà tuy nhiên là bây giờ ấy, nếu mà gọi là để sửa chữa được đủ dùng thì mình vẫn có thể đủ dùng. Ok, đấy thì cái chia sẻ lúc đầu để mà mình bắt đầu vào nhập môn là như thế. Và cái nguyện vọng của mình là mình muốn giao lưu với tất cả các anh em, những người mà có những đam mê mà đôi khi là chưa biết tìm lớp này, hoặc là người này người kia hướng dẫn này, hoặc là các bác mà làm đưa lên YouTube ấy, thì các bạn làm cao siêu quá, hoặc là các bác chỉ làm cái phần ngọn thôi, làm phần ngọn, tức là với cái này biểu hiện cái này thì làm như thế này. Thế nhưng mà để mà cái người mà người ta chưa có kiến thức để mà người ta làm như thế thì rất là khó. Mà đương nhiên đấy, để mà làm được ấy, thì các bạn phải rèn luyện hàng ngày. Các bạn có thể dành một chút thời gian ra, các bạn mày mò làm thì dần dần nó bắt đầu nó sẽ thành thói quen, đúng không? Đấy, vậy thì bây giờ mình bắt đầu nhé, bắt đầu để làm chuỗi video này.
Ok, đầu tiên để mà đến với bộ môn điện tử, đến một bộ môn điện tử, cái thiết bị mà không thể thiếu được mà các bạn bắt buộc phải có, điện hoặc điện tử các bạn bắt buộc phải có, đó là đồng hồ vạn năng. Cái đồng hồ vạn năng này ấy, thì nó có thể là đo được điện áp xoay chiều này, điện áp xoay chiều, tức là đối với cái điện áp xoay chiều nó đến ví dụ như cái đồng hồ này của mình thì mình dùng cách đây là cũng khoảng 10 đến mấy thời điểm bây giờ là nó rơi vào khoảng 14 15 năm mà, nhưng mà nó chưa hỏng các bạn, cứ hết pin lại thay thôi. Đây dây đứt này mình còn rút ra mình cắm này. Đấy, cái dây này lâu ngày nó đứt rồi, cái này đồ Trung Quốc thì cái lõi này các bạn nhìn này, nó bé tí này. Đấy, thế tuy nhiên là hiện tại là nó vẫn dùng được thì coi như là mình vẫn sử dụng thôi. Thì đối với cái đồng hồ vạn năng này thì nó sẽ có những chức năng chính là như này. Thứ nhất là nó sẽ đo được điện áp này. Đấy, đo được điện áp này. Thứ hai là nó có thể đo được cái đây là nó phát cái dạng xung này, đây là nó phát dạng xung này. Thứ ba là nó đo được điện trở này, nó đo được điện trở. Đấy, điện trở thì là từ nhân 1 tức là 1 ohm đến 10 kilo ohm. Và thứ tư là nó đo thông mạch. Đây, nó có biểu tượng cái loa có chữ buzzer này, đây là đo thông mạch này. Và tiếp theo là nó có thể đo được dòng điện, đây AC mA. Đấy thì đây là đo dòng điện này. Tiếp theo nữa thì nó đo được điện áp. Dòng điện đây là dòng điện xoay chiều này và dòng điện một chiều này. Tiếp theo nữa là nó đo được điện áp một chiều, Đấy. Thì với cái đồng hồ này ấy, cơ bản là các bạn sửa mạch tuyến tính, tức là không phải mạch kỹ thuật số ấy, là các bạn có thể đã sửa được ok rồi nhá. Thì đấy là cái đồng hồ, đây là cái đồng hồ kim. Còn bây giờ ấy thì nó có những cái loại đồng hồ kỹ thuật số. Trước thì mình cũng có một cái nhưng mà lâu mình không dùng thì mình có 2 cái mình cho hết rồi. Cái đồng hồ kỹ thuật số ấy, thì đối với đồng hồ kỹ thuật số thì nó có những cái tính năng riêng. Có thể là nó ví dụ như là nó dễ đọc hơn. Các bạn nếu mà trên đồng hồ kim này thì nếu mà các bạn không quen đọc ấy thì là nó sẽ khó đọc. Ví dụ như là trên này cái tham đo ohm này, ohm thì nó lại bắt đầu từ 0 từ đây và nó quay lên đây. Đây là 500 ohm này, ví dụ 1k hoặc 2k đấy. Thế còn đối với điện áp ví dụ như là AC volt hoặc là DC volt này thì nó lại là quay theo chiều này. Đấy. Ví dụ như là AC nó quay theo chiều này. Đây. Một cái vạch màu đỏ này, các bạn lại đọc theo chiều này. Không nó bắt đầu ở đây và cái mắc thì nó là ở bên này. Thế còn tiếp theo nữa ấy, là đấy là đối với đồng hồ kim nhé. Thì cái cách sử dụng thì có thể là mình sẽ hướng dẫn sau. Hôm nay là mình chỉ đi vào những cái dụng cụ mà cần thôi, những dụng cụ mà cần. Một là đồng hồ chắc chắn là phải có, không có cái này thì các bạn không thể nhìn được, đấy là chắc chắn. Rồi xong đồng hồ, tiếp theo là đến mỏ hàn. Đây thì là đây chính là cái mỏ hàn. Cái mỏ hàn này thì nó cũng có rất nhiều loại. Ví dụ như cái mỏ hàn này của mình ấy thì nó gọi là mỏ hàn nung. Bởi vì là tại sao nó gọi hàn nung? Ở đây nó có một cái sợi đốt này. Chỗ này nó có một cái sợi đốt, nó nung nóng gọi là dây may so ấy, hoặc là đây cũng chính là con điện trở. Trong đây nó có một con điện trở. Thì cái mục điện trở nó sẽ sinh ra nhiệt thì nó sẽ nung nóng cái đầu mỏ hàn này lên. Thì thiếc ấy thông thường là nó sẽ nóng chảy ở nhiệt độ khoảng 200-300 gì đấy, mình cũng không rõ lắm, nhưng mà đại thể là nó nung nóng cái nhiệt độ ở đây lên khoảng 200-300 độ. Thế và khi mà các bạn đưa cái sợi thiếc vào ấy, đây, ví dụ đây là cái cuộn thiếc của mình này. Thì khi mà các bạn đưa cái sợi thiếc vào cái chỗ đầu này nó nóng này, nó dùng điện nó đốt nhé. Đây mình cắm điện 220 này vào thì cái phần này nó nóng lên, thì khi mình đưa cái đầu thiếc này thì cái thiếc này nó sẽ bị chảy ra và nó sẽ bám vào đồng, bám vào sắt, hoặc là nó bám vào những cái linh kiện. Đấy. Thì cái thằng này của mình ấy, cái mỏ hàn nung này thì là cái mỏ này là nó dùng cho công nghiệp. Tại sao nó dùng cho công nghiệp? Bởi vì là cái này nó sẽ có bình thường ấy là nó sẽ xỏ cái dây thiếc vào đây này. Đấy, xỏ cái dây thiếc ở đây, nó có một cái kích cỡ. Thế xong rồi các bạn cứ bóp này. Đấy. Thì là cái đầu kia thiếc là nó tự ra, mình sẽ không phải cầm. Đây, các bạn cứ bóp này. Đấy, thì là cái đầu tí nữa thiếc nó sẽ chui ở cái đầu này này. Cái kích thước này của mình nó hơi bé nhé, hơi bé lắm, là nó hơi khó đi. Đấy. Thì chính là cái này là cái mà hàn công nghiệp. Cái này hàn nhiều, hàn dùng cho bên điện được nhé.
các bạn cứ bóp này thì cái đầu dây này cứ thế nó chui ra đây và nó sẽ tiếp xúc vào cái điểm này luôn, tiếp xúc vào cái điểm nung nóng này và nó sinh nhiệt. Rồi thứ hai là mỏ hàn nhé, một là đồng hồ, hai mỏ hàn nung này. Thế mỏ hàn thì có nhiều loại, đấy là một này. Các bạn cũng có thể là chọn cái mỏ hàn dạng này, mỏ hàn dạng này thì nó hay hơn là cái mỏ hàn nung ở cái điểm gì. Đây, ví dụ như mình cắm, bây giờ mình sẽ cắm điện vào này. Đấy, cắm điện vào, bây giờ mình bật thử đây này. Ở sau này nó sẽ có một cái công tắc. Đấy, bật điện lên này thì nó cho vào đây. Thì các bạn ở đây nó sẽ có một cái đầu này. Cái đầu này thì nó bản chất là đầu hàn này. Đầu hàn nó cũng lung thôi. Đây, chỗ này nó có một con điện trở. Nó đốt con điện trở nóng lên thì nó làm cho cái đầu mỏ hàn này nóng lên và các bạn sử dụng để hàn. Ví dụ như là mình muốn hàn mình bật bên này. Đấy. Thì cái này bạn có thể thiết lập nhiệt độ bao nhiêu độ thì đấy thì các bạn có thể thiết lập ở đây, tăng nhiệt hoặc giảm nhiệt. Thế thì ngoài ra cái mỏ hàn này nó còn có một cái này nữa cái này nữa này, nó sẽ tạo trong này nó cũng có một cái điện trở nhiệt. Thế sau đấy là nó có một cái motor nó sẽ hút gió, nó thổi ra cái đằng chỗ này là hơi nóng này. Thì mục đích của cái này ấy, thì là chỉ để khò hoặc là hàn linh kiện dán nhé, những cái linh kiện mà hoặc là IC mà trên những cái bảng mạch của một số cái ví dụ như là điện thoại này, hoặc là một số cái main máy tính này, hoặc là main tivi này. Đấy, nó có cái con chip dán đấy chẳng hạn, thì mình sẽ dùng cái loại này. Cái loại này thì chứ còn nếu mà cái thằng này mà hàn thì rất là khó, hàn nung thì rất là khó. Đấy thì cái thằng này nó có một cái hay hơn là ở cái đấy. Thế tuy nhiên là cái này nó sẽ đắt. Cái loại này nó đắt. Loại này thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm 800 đến 1 triệu. Giá nó khoảng 800 đến 1 triệu nhé, một cái bộ này. Thế còn đối với cái mỏ hàn này ấy, thì nó sẽ rơi vào khoảng mấy chục nghìn là các bạn có thể hàn được rồi. Nếu mà rẻ thì các bạn mua khoảng 4-50 là mình đã có thể sử dụng để mà hàn được rồi nhé. Thế còn cái thằng này giá nó cao hơn. Thằng này thì cái này của mình mua thì cũng phải, cái này là 8586, cái này mình mua chắc là cũng phải khoảng 7-8 năm rồi. Nhưng mà ít dùng, nói chung là tính mình thì thích nghịch thì hay mua, cứ sắm về thôi nhưng mà vứt đấy có mấy khi dùng đâu. Đấy thì tiếp theo là đây là cái mỏ hàn nhé. Thì cái thằng này nó là như thế. Đây, tiếp theo nữa thì mình giới thiệu với các bạn một loại mỏ hàn nữa. Cái mỏ này thì mình hay dùng này. Bởi thực tế là cái loại này nó dễ dùng các bạn ạ. Mỏ này nó dễ dùng. Thì các bạn nhìn này, cái này là mình dùng lâu lắm rồi. Nhiều lần nó rơi xong rồi nó vỡ rồi nó mất hết cả cái nhựa này. Đấy. Nhưng mà dùng vẫn ngon nha các bạn nhé. Dùng vẫn ngon. Cái này nó dùng bóng sưởi đốt để báo là có điện hay không có điện. Thì mình hay dùng cái này. Để dùng cái này nó quen rồi thì tại sao mình hay dùng cái này? Tức là khi nào các bạn dùng nhiều ấy, thì các bạn dùng cái này. Khi mà dùng nhiều thì các bạn dùng cái này, bởi vì cái này ấy, khi mà các bạn cắm cái mỏ hàn nung này lên ấy, phải một lúc nó đốt một lúc thì nó mới đạt được cái nhiệt ở cái đầu cái đầu này thì nó mới đạt được nhiệt, thì lúc đấy là mình mới hàn được. Thế còn đối với cái mỏ hàn sung này thì trong đây bản chất là nó có một cái máy biến áp và nó có một cuộn sơ cấp và một cuộn thứ cấp chính là cái đầu đồng to này. Thế sau đấy là cái này nó sẽ bị đốt nóng vào cái đầu đồng nhỏ này để mà hàn. Thì thông thường là mình hay dùng cái này, tức là lúc nào mình thích dùng thì mình bóp cái này bắt đầu nó mới có điện. Còn nếu mà mình không dùng ấy, thì mình bỏ ra ấy, thì là coi như nó không có điện. Thế còn đối với cái thằng hàn nung này thì nếu mà các bạn mà không dùng ấy, thì cái sợi đốt này lúc nào nó cũng vẫn cứ đốt, đấy, cho nên là nó sẽ tốn điện. Nhưng mà nếu mà mình hàn nhiều liên tục ấy thì hàn cái thằng này thì lại rất thích, bởi vì cái nhiệt độ nó duy trì đây nó rất là đều. Còn cái thằng này, nếu mà thằng hàn sung này, nếu mà các bạn hàn quá nhiều thì nó sẽ bị nóng, nó gây cái biến áp này nó bị làm việc nhiều quá, nó sẽ quá tải, nó gây ra nóng thì có thể là làm cháy cái biến áp này. Thế tuy nhiên đấy là gọi là quá nhiều thôi, chứ còn nếu mà trong vòng 1 tiếng mà các bạn hàn vài cái mạch thì thoải mái, chả vấn đề nhé. Thì mình hay dùng cái này.
Thế về giá nhá, thì cái thằng Hàn này, máy này nó rơi vào khoảng 80 đến 100, hơn 100.000. Đấy thì nó có nhiều loại, thế nhưng mà theo mình khuyến cáo thì các bạn nên mua cái loại vỏ nhựa này, loại vỏ nhựa này. Nó có những cái loại nó trần trần mà kiểu dạng người ta quấn ấy, thì nó rẻ hơn. Thế tuy nhiên là mình mua cái loại này mình cảm thấy nó bền hơn, loại vỏ nhựa này nhá, và có vẻ nó an toàn hơn đấy, an toàn hơn, mà cách điện nó sẽ tốt hơn. Còn cái loại mà nó kiểu cái biến áp, đây nó có làm cái biến áp trần này, xong là nó làm cái tay gỗ này, ngày xưa là mình dùng những loại đấy, nhưng mà cái loại đấy sau lâu ngày không ấy là mình cho hết rồi, không dùng nữa. Đấy nhá, mỏ hàn thì là có 3 loại như thế. Đấy là về mỏ hàn. Thế để mà hàn được ấy, để mà hàn được thì các bạn lại phải cần thêm 2 cái nữa. Đầu tiên là cái thằng nhựa thông này, nhựa thông. Bây giờ thì nó có thêm những cái loại mỡ, cái loại mỡ mà hỗ trợ hàn, hỗ trợ hàn. Và thứ hai nữa là cái dây thiếc, dây thiếc, dây thiếc đây nhá. Đấy, đây là dây thiếc này. Cái dây thiếc này thì nó có một cái đặc điểm, tức là nó cũng có rất nhiều loại dây thiếc nha các bạn nhé. Các bạn mua ngoài thị trường ấy, nếu mà mua cái loại dây thiếc rẻ ấy, thì thứ nhất là mình nhìn được cái dây thiếc này nó không sáng, nó cứ xỉn ấy, xỉn. Tức là cái thiếc đấy là nó pha trong cái thành phần của thiếc này nó có nhiều chì, nó có nhiều chì. Chính vì vậy mà cái nhiệt độ nóng chảy của cái thiếc đấy nó sẽ cao hơn, và các bạn hàn nó sẽ khó hơn rất nhiều so với hàn cái loại mà thiếc nó phải trắng như này. Đấy, thiếc nó phải trắng trắng như này thì cái hàm lượng chì nó ít và cái nhiệt độ chảy nó thấp. Thế còn đây là cái nhựa thông nhá, các bạn có thể dùng nhựa thông này, hoặc là dùng cái mỡ, cứ gọi là mỡ đi, mỡ hỗ trợ hàn cũng được, không vấn đề gì. Đấy thì ngày xưa thì mình toàn dùng nhựa thông thôi, ngày xưa nó không có cái loại mỡ đấy, thì mình toàn dùng cái nhựa thông này. Mục đích của cái nhựa thông này thì nó làm cho cái thứ nhất là nó làm vệ sinh, nó vệ sinh cái chỗ mối hàn. Thứ hai là nó sẽ làm cho cái thiếc này nó dễ nóng chảy hơn. Đấy, cho nên là khi mà các bạn hàn ấy, thì bắt buộc phải có nhựa thông này thì mối hàn nó mới đẹp được. Trong cái thành phần của thiếc này, nó cũng đã phủ một cái lớp dạng như nhựa thông ở phía ngoài rồi nhá, thì nó làm cho cái thiếc này nó dễ nóng chảy. Tức là khi bạn hàn lần đầu ấy, thì bạn có thể là cho trực tiếp cái mỏ hàn vào cái thiếc này mà không cần nhựa thông này cũng được. Thế tuy nhiên là khi mà cái thiếc ấy nó đã nóng chảy rồi ấy, thiếc này ví dụ như nó nóng chảy ra thành nó hàn ở trên mạch rồi, thì lúc đấy là các bạn muốn hàn tiếp ấy, thì thông thường là các bạn muốn hàn một cái linh kiện thì vào cái vị trí đấy chẳng hạn, thì lúc đấy là mình phải cho như nhựa thông này để cái nó sẽ làm vệ sinh lại cái đầu chỗ phần thiếc này. Thứ hai là làm cho nhiệt độ nóng chảy của cái thiếc không ấy nó sẽ giảm xuống. Đấy, thì đây là thiếc và nhựa thông bắt buộc cũng lại phải có nhá. Tiếp theo là một số cái dụng cụ mà mình cũng cần phải có. Ví dụ như này, đây là cái kính núp. Cái kính núp này của mình ấy thì là nó có cái đèn này. Đấy, bởi vì là bây giờ ấy nó có nhiều cái linh kiện mà nó chỉ số nó rất là bé. Nếu mà mình không dùng cái kính núp này thì mình sẽ không đọc được số. Đấy, ví dụ như linh kiện dán ấy. Đây, ví dụ như là trên cái mạch này nó có nhiều cái linh kiện dán này. Đấy, các bạn cứ nhìn không này rất là khó đọc, thế nhưng mà khi cho qua cái kính núp này, đấy, thì các bạn nhìn nó sẽ dễ, và mình có thể là nhìn được cái giá trị là nó như nào. Thì cái này thì khuyến cáo là có cũng được mà không có cũng được. Cái này thì mình dùng trời tối thì nó có đèn hỗ trợ nhé, đấy, nó chạy pin. Đây là cái kính núp mình cũng nên có. Và trong cái kính núp này của mình ấy, thì muốn phóng đại bình thường ấy, thì nó dùng ở cái ngoài này, muốn phóng đại to hơn thì nó sẽ dùng ở cái mắt nhỏ này. Đấy, nó phóng đại lên rất lớn này. Cái loại này bên ngoài này thì nó nhìn nó chỉ là lên x2, x3 thôi, nhưng mà cái loại này có thể lên x10 luôn. Đấy, nó lớn hơn rất nhiều. Các bạn có thể nhìn được những linh kiện dán rất nhỏ. Đấy là kính núp nhá. Ngoài kính núp ra thì các bạn sẽ phải dùng một cái hút thiếc này. Đây, mua một hút thiếc này. Cái hút thiếc này thì các bạn có được mà không có cũng không sao. Mục đích của cái hút thiếc này là chỉ để hút cái thiếc ở trên cái mạch này. Ví dụ như là bây giờ các bạn mà muốn tháo cái linh kiện này ra chẳng hạn. Đấy, thì thông thường để nhẹ nhàng ấy, thì các bạn sẽ bấm cái hút thiếc này, xong là mình làm cho cái vị trí này nó mềm linh kiện ra, nó chảy cái thiếc này ra. Đấy, chảy cái thiếc cũ này ra. Thế sau đấy là mình để cái này vào đây, mình bấm một cái này thì là nó sẽ cái thiếc nó sẽ hút vào trong này, Đấy, mục đích là thế, để mình tháo nhổ linh kiện. Đấy. Thế ngoài ra thì nó sẽ có những cái ví dụ như cái panh này nó sẽ hỗ trợ các bạn khi mà các bạn mà muốn hàn cái linh kiện gì đấy, mình muốn cầm chẳng hạn,
hoặc là mình nhổ ấy linh kiện đấy, thì khi mà mình ra nhiệt ở cái mỏ hàn vào những chân này nó nóng này, thì mình cầm cái này nó sẽ không làm cho cái tay mình nó nóng. Cái panh này thì cũng rẻ thôi, panh này thì chắc là khoảng 10-20 nghìn. Cái hút thiếc này thì cũng rơi vào khoảng 5-7 chục. Còn cái xịn hơn thì có thể nó cao hơn một ít. Đấy thì nó khoảng tầm đấy. Cái panh này để ấy linh kiện nhá. Ngoài ra thì các bạn sẽ phải có thêm một số loại tô vít. Ví dụ như là cái tô vít dài này để mình tháo những cái ốc ở sâu trong. Cái tô vít ngắn bé này, xinh này thì để tháo những cái mà cái đầu ốc nó nhỏ. Ngoài ra thì có thể là mình sẽ phải dùng cái kìm. Cái kìm này thì cũng có rất nhiều tác dụng. Ví dụ như là các bạn mà muốn bây giờ mình muốn uốn cái dây đồng ở cái mỏ hàn sung chẳng hạn, thì đấy các bạn cho vào đây, các bạn bẻ các bạn uốn. Đấy. Uốn vòng này đã tạo thành cái đầu mỏ hàn. Thông thường là mình toàn hay lấy cái dây một nõi này để mình làm cái đầu mỏ hàn thôi. Đấy. Nhiều khi là mua thì nó bán cả gói cũng có, nhưng mà nói chung mua này tẻ thì bây giờ mình chẳng mua, thì toàn kiếm cái dây một nõi này đấy để làm cái đầu mỏ hàn. Đấy nhá, đấy là về dụng cụ, đúng không? Về dụng cụ. Thế đây tiếp theo thì đây dụng cụ ngoài ra mình còn có một số cái ví như là dao cutter này, đôi khi là mình cắt đường mặt, cắt đường dây này, cái tô vít hai cạnh này chẳng hạn này. Thế hoặc là cái này thì nó chính là cái mà mấy chạc này. Đấy thì đôi khi là những cái linh kiện mà nó bị rơi ấy, chẳng hạn đây. Thì đây mình có một rổ linh kiện này, linh kiện nó bị rơi thì có thể là mình sẽ dựa cái này, mình lôi nó lên vào những cái khe nhỏ thì mình sẽ cầm nó ra. Đấy, bỏ ra này nó rơi này. Đây là nó sẽ có một cái chạc 3 đấy, nó dạng rút này, nó giữ lại. Đấy. Thì đây cũng là dạng một số cái mà mình cần nhá. Đấy thì ngoài ra nữa thì nếu mà các bạn mới học ấy thì mình khuyên là các bạn cũng nên mua một cái panel này. Cái panel này chính là cái mà để mình cắm, mình thử test mạch. Cái này nó rất đa năng nha các bạn nhé, rất đa năng. Cái này thì các bạn nhìn này, nó có những cái hàng lỗ như này. Đây là dương, đây là âm này, người ta đề thế thì các bạn có thể là cắm đúng như này cũng được, hoặc là các bạn đảo cũng không vấn đề gì nhé. Thì trên cái này ấy, là nó có một cái hay là nó cắm được linh kiện vào đây luôn. Đây ví dụ như này, mình cắm vào như này, đấy, cắm linh kiện đây. Đấy thì mình có thể khảo sát được ở trên tức là mình có thể là cắm linh kiện đây ra mình thử mạch ấy. Ví dụ như là mình lắp một cái mạch gì chẳng hạn, mình chỉ muốn là học để test thử thôi, chứ không phải là mình tức là mình khi mà có lý thuyết rồi mình muốn thực hành chẳng hạn thì mình sẽ thực hành ở trên cái này. Thì hôm tới này, những cái video tới này mình cũng sẽ hướng dẫn các bạn thực hành ở trên cái này nhé. Đấy thì các bạn có thể là dùng dây các bạn cắm này, cắm kết nối từ ví dụ hoặc là cắm chân này sang chân này, ví dụ thế. Đấy thì mình hoàn toàn có thể cắm được, đây cắm rất nhiều nơi này. Đấy, ngoài ra là mình có thể cắm dọc như này luôn. Đấy thì ở dưới này là nó có những cái hàng này nó kết nối thẳng với nhau này. Đấy, và cái hàng dọc này kết nối thẳng với nhau, hàng này nó kết nối với nhau. Đấy thì cái panel này các bạn cũng nên mua nhé. Cái panel này thì nó cũng rẻ thôi, nó rơi vào khoảng đại thể là vài chục nghìn. Đấy. Đây là cái mình trước là cũng có một cái bộ này, cái bộ này là cái bộ học về lập trình, tức là mình có thể nạp chương trình từ máy tính vào cái con này để điều khiển một số thiết bị ngoại vi. Đấy thì đây ví dụ như là LCD chẳng hạn, thì cái này là lâu lắm mà mình chả dùng đến, nên là đây các bạn nhìn thấy vẫn mới nguyên này. Để nó vẫn mới. Đấy, hoặc là những cái dạng như biến trở này, những cái này của mình là cắm ở trên cái này được luôn nhé, động cơ này, chiết áp này. Đấy, hoặc là led 7 đoạn này. Đấy. Rồi, đấy là về phần dụng cụ thì cơ bản như thế đã là đủ rồi các bạn ạ. Các bạn dụng cụ, đối với dụng cụ như thế là cơ bản là đủ rồi. Thế còn một phần nữa mà không thể thiếu được nếu mà các bạn mà muốn học về cái điện tử này thì đây là những cái mạch mà nó bị hỏng, những cái mạch điện mà nó bị hỏng. Thì trước ấy là thông thường là mình sẽ vứt hết cái này đi, bởi vì nó hỏng rồi ấy, mà không sửa được ấy chẳng hạn, thì đây ví dụ như cái này lỗ tanh toét này thì mình sẽ vứt đi. Nhưng mà bây giờ các bạn giữ lại nhé, bởi vì ấy, trong cái này ấy, nó không phải là khi mà nó hỏng ấy, không phải nó hỏng tất cả này nó đều hỏng,
mà có thể nó chỉ hỏng một vài cái thiết bị ở trên cái này thôi, nó là cũng làm cho cái mạch này nó không chạy được. Đấy thì từ những cái này các bạn có thể nhổ những linh kiện này ra mình dùng cho những cái khác, hoặc là mình muốn khi mình muốn sửa chữa ấy, mình sẽ nhổ cái linh kiện này ra để mình thay. Chứ cứ mỗi lần nếu mà các bạn mà sửa đấy mà các bạn cứ đi mua, ví dụ như nó hỏng con tụ này, các bạn đi mua con tụ này về các bạn thay thì mất nhiều thời gian. Thế hoặc là chết con cầu chì này thì mình lại đi mua con cầu chì về cũng thế, nó mất nhiều thời gian của mình. Thì thông thường là những cái này là cái mà mình sẽ phải giữ lại. Đấy, giữ lại đây, ví dụ như mình này thì trước là mình hay có thời gian mình hay nhổ nó ra, mình để vào như này. Đây, tất cả những cái linh kiện này thì mình đều nhổ từ mạch ra này, đây nó hàn trong mạch thì mình nhổ ra xong bắt đầu mình để vào một cái khay này. Đấy. Thì cái này là 5S nó không tốt, chứ còn nếu mà các bạn mà làm tốt ấy, thì thông thường là các bạn sẽ chia ra, ví dụ như cái dòng Chanito nó cùng một loại, dòng MOSFET nó dùng một loại, dòng diode nó cùng một loại, hoặc là mình phân loại nó ra. Thì sau này mình muốn tìm cái gì thì vào trong cái đấy mình tìm, thay vì mình phải tìm một cái mớ hỗn độn này. Nhưng mà tuy nhiên mình ít dùng thì thôi, không vấn đề thì kệ. Cái này là, nhưng mà cái này là cái mà mình sẽ lên giữ lại nhé. Đây là những cái mạch này, đây những cái mạch này là cái mạch mà mình cũng giữ lại hết này. Đấy, cái mạch này là mạch của Nhật nhé. Của Nhật thì linh kiện nó nhìn nó sẽ rất khôn. Những cái này là mình sẽ giữ lại, bởi vì khi mà một cái mạch điện tử, ví dụ như cái mạch này nó hỏng chẳng hạn, nó hỏng con tụ này, thì các bạn nếu mà có cái mạch này cũng hỏng thì bạn có thể nhổ con tụ này sang, bạn thay con tụ này. Đấy, hoặc là cái con điện trở này nó hỏng chẳng hạn, thì bây giờ các bạn tìm được một cái con điện trở ở bên này nó cùng một giá trị, hoặc là cái giá trị nó lớn hơn, tức là cái công suất nó lớn hơn, thì mình có thể lắp thay con này. Đấy, hoặc là đối với những cái đây trên đây nó sử dụng là một số cái, ví dụ như là đây là con diode nắn, nó dạng dán này, thì nếu mà con này chết, các bạn không có cái thằng dạng dán thế này các bạn thay, thì đương nhiên là lúc đấy là mình có thể sử dụng một cái con diode ở cái bên này, ví dụ như là cái cầu diode ở bên này này. Đây, ví dụ 4 con diode này, các bạn thay một con này cũng hoàn toàn có thể làm được. Đấy thì cái linh kiện ấy nó có cái tính chất mà dùng chung và tương hỗ cho nhau. Đây, tất cả những cái này đều có thể dùng chung với nhau nhé, hầu hết là dùng chung với nhau được. Đấy. Đấy, ngoài ra thì sẽ còn có một số cái, ví dụ như là cái máy biến áp này. Đấy, thì trước là mình cũng cái biến áp này là từ trong tivi nhé. Biến áp này trong tivi này. Ngày xưa ấy là tivi là nó, đa số là nó sẽ dùng cái biến áp này, biến áp lõi sắt này, để cái điện áp 220 đầu vào nó đưa ra cái điện áp đầu ra cũng dạng xoay chiều, nhưng mà có cái biên độ nó thấp hơn này để nuôi những thiết bị. Đấy, hoặc là những cái này là trong cái máy lọc nước chẳng hạn, người ta sẽ dùng cái biến áp này. Cái biến áp này nó gọi là biến áp, nó có cái hay là nó cách ni luôn, Thế tuy nhiên là nó có một cái nhược điểm, đấy là cái thứ nhất là cái công suất nó nhỏ. Nếu muốn một cái công suất lớn thì cái biến áp nó rất là lớn mà nó nặng. Cho nên ấy là đây mình ví dụ này, ví dụ như là cái biến áp này là nó cung cấp là chỉ có 36V 700mA. Đấy, nhưng mà cái cục nguồn này nó cũng có thể cung cấp được cái điện áp là 36V và 1A hoặc là 2A, nhưng mà nó rất chi là bé này thôi, nó chỉ bé như này thôi. Cái dạng như nguồn sung ấy thì nó bé như này thôi, nhưng mà nó cung cấp công suất có thể bằng hoặc là lớn hơn cái dạng biến áp to này. Đấy, con này rất là to. Thế tuy nhiên là cái thằng này ấy, thì thông thường là nó an toàn hơn, bởi vì là nó chỉ có một cái cuộn sơ cấp đưa vào này, xong rồi cuộn thứ cấp mà đưa ra. Vậy là nếu nó có chập ấy thì thông thường nó chỉ chập cái cuộn sơ cấp hoặc chập cuộn thứ cấp, ít trường hợp mà nó chập lẫn cái cuộn sơ cấp với thứ cấp với nhau. Thế cho nên là cái đầu ra này, cái điện áp đầu ra này thì thông thường là nó thấp, nó khoảng 36V đổ lại thì nó sẽ không giật được mình chết. Thế còn đối với cái nguồn sung này thì nó cũng có cái phần cách ni đây, ví dụ như là chỗ này nó chia đôi ra, nó cách ni. Cái bên mà có cái tụ lớn này thì là cái bên này là cái bên điện áp xoay chiều với cả một chiều, nhưng mà cái công suất nó lớn, cường độ nó lớn, nên là cái bên này nó sẽ giật. Thế còn cái bên này thì là nó ngăn cách bằng cái gạch này, thì bên này thì nó sẽ là điện áp thấp, thì bên này các bạn sờ vào thì không bao giờ giật.
Còn bên này ấy, thì sờ bất cứ chỗ nào là có nguy cơ bị điện giật hết. Thế nhưng mà nó có một cái hay là rất là nhỏ gọn. Thì bây giờ những cái đời mà tivi này hoặc là những thiết bị bây giờ ấy, sau ấy thì là đa số người ta dùng cái loại biến áp xung này, biến áp xung này. Thế nhưng mà cái độ bền ấy thì mình khẳng định là cái biến áp mà loại sắt này, cái đời cổ này, đời nhà Tống này, cái loại này rất là bền. Loại này hỏng ít lắm, ít khi nó hỏng. Thế còn cái loại này ấy, thì nó hay hỏng, và cái này nếu mà hỏng ấy thì thông thường là sửa nó sẽ rất khó, bởi vì một cái nguồn xung này nó phải có mấy trăm, không mấy trăm này cũng phải 200-300 cái linh kiện, 200-300 cái linh kiện để nó cấu tạo lên một cái nguồn này. Trong khi đó là cái nguồn biến áp này thì nó chỉ có rơi vào khoảng chục linh kiện đầu lại thôi. Cho nên là nếu mà mình sửa cái nguồn biến áp này sẽ dễ hơn cái nguồn xung này rất nhiều. Đấy, ngoài ra thì nó cũng có những cái hình thù của cái máy biến áp dạng như này này. Đấy. Cái này là mình cũng tháo từ trong cái tivi đen trắng nhá, từ thời đen trắng ngày xưa của Trung Quốc. Đấy. Thì tất cả những cái linh kiện này các bạn đều có thể giữ lại để mình sử dụng nhé, các bạn không bỏ đi. Miễn là các bạn hiểu nó về cái linh kiện như nào thì các bạn có thể là đều sử dụng những cái này được. Ví dụ như cái này bây giờ mình muốn là thay cho một cái nguồn mình chỉnh new, mình hoàn toàn có thể thay cho một cái nguồn xung này được. Cái nguồn xung này hỏng chẳng hạn, bây giờ mình không sửa cái nguồn xung này thì bây giờ mình có thể dùng cái nguồn biến áp này, mình qua một cái số cái cầu lắn này hoặc là cái tụ lọc nữa, thì mình tạo ra một cái điện áp điện một chiều, thì mình có thể là cái điện áp nó cùng bằng với cái điện áp cung cấp của cái nguồn xung này, thì mình hoàn toàn có thể thay cho nhau. Đấy, mục đích của cái này nó là cấp nguồn và mục đích của thằng này cũng là cấp nguồn. Đấy, nhưng mà hai cái thì nó có cái ưu và cái nhược điểm khác nhau. Chính vì vậy mà tùy theo về cái giá thành ấy, thì thông thường là cái nguồn xung này nó sẽ rẻ hơn cái nguồn biến áp này. Cái tài nguyên thì nó cũng không thể là vô tận mãi mãi được, đúng không? Cho nên là cái thằng này nó sẽ đương nhiên là nó sẽ có nhiều cái ưu điểm hơn cái thằng này, cho nên là bây giờ người ta sẽ sử dụng cái thằng này nhiều. Còn cái thằng này thì bây giờ gần như tuyệt chủng thôi, mình thấy ít lắm. Chỉ những cái mà gọi là công suất mà quá lớn như âm ni này, hoặc là để mà truyền tải điện áp đi xa thì người ta mới dùng đến cái loại này thôi. Chứ còn cái công suất vừa vừa tầm trung nhỏ thì đa số là người ta dùng cái này, dùng nguồn xung này thôi. Nan man nhiều quá rồi. Vậy tổng kết lại là chúng ta cần chuẩn bị đến với nghề điện tử thì chúng ta cần chuẩn bị một số thứ. Đồng hồ chắc chắn là phải có, mỏ hàn là phải có. Mỏ hàn thì khuyến khích là các bạn dùng cái mỏ hàn xung này nhá. Thiếc, nhựa thông, hai cái này phải có. Vậy thôi. Vậy là 1, 2, 3 thứ. Các bạn có thể là 3 thứ là cơ bản là các bạn cũng có thể bắt đầu là làm được rồi. Thế còn ngoài ra thì tất cả những cái linh kiện này nếu mà hỏng thì các bạn giữ lại. Thế mình ví dụ như là cái thằng này là cái thằng cầu chì này. Đấy. Cái con nào lúc nào nó lồi cầu chì thì bạn có luôn cái cầu chì này, các bạn thay vào cái con đấy chẳng hạn, miễn là nó cùng trị số. Đấy. Hoặc là đây của mình có rất nhiều cái linh kiện này. Rất nhiều linh kiện, ví dụ đây cũng là cầu diode này. Thì buổi sau là mình sẽ làm về giới thiệu về linh kiện cho các bạn. Thì hôm nay là thời lượng cũng là 33 phút rồi, thì tạm thời dừng lại ở đây thôi. Mỗi hôm chúng ta học một ít, giới thiệu qua cho các bạn một ít, để có thời gian thì mình cứ dần dần nhá. Muốn đi nhanh thì phải từ từ, chứ còn đi nhanh quá thì nhanh mệt, đúng không? Đấy, thôi rồi, ok. Chào các bạn, và hy vọng là mình sẽ đồng hành cùng các bạn lâu dài và có thể giúp đỡ các bạn có thể tự sửa tất cả những cái thiết bị ở trong gia đình, thiết bị dân dụng nhá, dân dụng thôi. Thế còn công nghiệp thì cũng một số cái có thể làm được, một số cái có thể không làm được. Thế tuy nhiên là cái mục tiêu ban đầu của mình là dân dụng trước. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào buổi tối ngày mai.